em tôi phơi nắng nè. Có ai phơi nắng mà mặc áo không trời? Ôi. Ở đây chị cởi áo cho bé em. Bé ơi, phơi lâu dữ vậy ta? Gần 3 phút rồi đó. Con gì kêu gì đâu, vô đây chị cởi áo rồi nè. Bé, bé ơi, bé ơi, bé ơi, bé Thúi ơi. Trời ơi, hôm nay phơi nắng lâu kỷ lục luôn. Trời ơi. Chạy đâu, đứng lại. Chạy đâu. Ồ, hôm nay phơi nắng lâu rồi. Em tôi.